how it's going. Xin chào mọi người, hôm nay mọi người thế nào rồi? Hôm nay mình ở nhà mọi người ạ. Ui, ngược sáng quá ta, ngược sáng quá. Và đây hôm nay mình sẽ quay cho mọi người xem một cái con mất dạy nhà mình, mất dạy nhất nhà luôn. Đây mình quay cho mọi người xem nha. Tôi đi mất dạy đâu, lại đây, đâu cái mặt xem. Đây cái mặt nhăn của nó đây, lúc đầu mua nó về mình bảo là nó là con số mặt xị, mặt nhăn, nhưng mà mặt nó có phải mặt xị đâu mà nó là mặt nhăn, đồ xấu xí. Mình sắp phải sang nó rồi mọi người ạ. Thì tình hình nhà mình nhá, thì nhà mình có bây giờ hiện tại là có mỗi 3 người. Nhưng mà chị mình thì đã đi sang Nhật, còn có mẹ mình và mình thì học ở dưới Hà Nội. Mẹ mình thì cũng làm dưới đấy, và bây giờ nó ở nhà chả cho ai nó ăn cả. Nhờ ông bà thì ông bà không cho ăn cho. Mình muốn nuôi nó ở dưới kia đấy, nhưng mà dưới kia phòng mình rất là nhỏ, mà nó xuống cái đấy thì người ta, mình đi học suốt thì không nhốt nó trong nhà thì cũng buồn. Bây giờ không biết nào đây. Con này rất là khôn luôn. Tôi đi lại đây vào nha. Ngồi em ngồi nào. Đấy, cái mình về hôm qua mình về nó mừng đét ra cuộn. Đi hello mọi người đi. Hello mọi người này. Em là con Tuti á. Em là con Tuti vì Tuti không chất. Đây nha, mình suốt này mình hát nó này. Em là con Tuti vì Tuti không chất bảo quản 100%. Em Tuti của chị em ơi. Ôi nóng quá. Vì nào cái bụng mỡ mày xem, chứ này mày béo lắm rồi, mày giống chị mày rồi. Nè, cái đồ bụng mỡ tí nữa đi tắm nha. Tí nữa mình phải đi tắm cho nó mọi người ạ. Cái con này ở nhà mẹ mình cũng tắm cho, còn hôi quá, hôi cái đồ hôi hả? Mình rất hay thích cắn nha. Làm xin miếng đi em, cho xin miếng mồm. Rồi ăn chơi con này chả nó rửa chán. Ok. Cái đây video ngắn đăng cho mọi người là về cái con Tuti nhà mình thôi nha. Bye bye mọi người. Thơm cái Tuti, thơm.